Vâng, kính thưa quý vị khán giả, chúng tôi là Phó Thị trưởng của thành phố Westminster. Hôm nay đến với lại Diễn đàn Dân Cử trên làn sóng của SET. Hôm nay chúng tôi đặc biệt giới thiệu đến quý vị có sự xuất hiện của cảnh sát trưởng thành phố Westminster là ông Darren Lennon, and cô nghị viên của thành phố Westminster luôn là cô Amy Van West, cũng giống như là ông đại tá cảnh sát của thành phố Westminster là ông McCormick, thưa quý vị. Amy, can you say something in English? Yes, absolutely. Thank you so much, everyone. Cảm ơn quý vị đã, mình got special guest today, Chief of Police Darren Lenny, and also the Commander McCormick. And we have updates on public safety and homeless. They would like to update with you guys. All right, Chief of Police, thank you for being here with us, and of course, Commander McCormick. Would you like to say something to the audience? Yes, hi. It's a pleasure being here today and giving everyone an update on the homeless issue. And Kevin. Kevin. Good morning, and thank you for having us here. Appreciate it, and we're very, very lucky to be here to give you guys an update. Vâng, kính thưa quý vị khán giả, cái lý do mà chúng tôi mời ông cảnh sát trưởng cũng giống như ông đại tá cảnh sát tới đây là vì trong cái thời gian qua chúng tôi là Nam Quan Nguyễn và cô nghị viên Amy Van West đã ở chung trong một cái ủy ban về homeless. Thưa quý vị, chúng tôi làm việc rất là chặt chẽ với lại cảnh sát là Chief of the Police and ông đại tá cảnh sát là ông McCormick trong cái vấn đề mà mình dọn dẹp homeless đó quý vị, cũng giống như là vấn đề mà làm sạch đẹp thành phố, giữ thành phố cho an ninh. Thì hôm nay chúng tôi mời các ông này lên để mà trực tiếp cho các ông trình bày những cái thành quả mà cảnh sát đã làm được trong thời gian vừa qua, thưa quý vị. Amy, can you say something? Okay. You want me? Yes, say something in English. So, guys, thank you so much for having us. Vice Mayor Nam Quan and myself, Councilwoman Van West, we are on the ad hoc committee for the homeless task force. And with us today, we have the Chief of Police, Darren, as well as Commander McCormick. And they will go in detail onto different things that they're doing and program that they're doing to help with the homeless situation in our city. All right, can we start with the Chief of Police, please? Yeah, so I would like to start with the homeless committee is comprised of both the councilwoman and the vice mayor. We meet quarterly to discuss updates and inform them on our progress, hurdles we're running into, and also to give data out so everyone understands the issues at hand. In the last quarter, we've made a lot of progress. Just to name a few, we've hired an additional technician who actually is a caseworker that handles complicated issues for homeless to get them off the street, works with them collaboratively, and tries to solve their issues of being homeless. So now we have a total of 2 caseworkers. We've also just announced a test to double our staffing for the homeless liaison officers. Those are specially trained officers that specifically deal with homeless issues. And would you like to translate? Yes, so mỗi quarter đó là cảnh sát sẽ meet, tại mình một năm là có 4 cái quarter. So mỗi quarter đó thì cảnh sát meet together để come up with solution để cho giúp cộng đồng Việt Nam của mình ở đây, ở trong city Westminster. Rồi xong á, họ mới hire on 2 case, là nghĩa là họ mướn thêm 2 người case worker để giúp cảnh sát, và also 2 người cảnh sát homeless để giúp mấy homeless as well. Okay. We've also entered into a multi-year contract with an organization called Be Well. And residents, your listeners, will actually see a big blue van that these Be Well technicians are driving around in. Okay.
Bây giờ cảnh sát also mướn contract với là cái Bewell, cái tên là Bewell á, cái xe van màu xanh á, quý vị sẽ thấy chạy vòng vòng ở trong cái city của Westminster của mình. Cái xe van đó nó sẽ giúp mấy người mà cần giống như là thuốc hay là cần về tâm thần và đủ thứ kiểu đó, rồi xong họ chở mình tới mấy người tới bệnh viện luôn if cần. Yes, Chief, thank you for mentioning the Be Well program. Can you tell the audience that why we have the Be Well? Yes, so Be Well, they're specially trained crisis counselors. They go out when people are having some issues. 90% of our calls so far have been issues with the homeless, to where they go out and they counsel them. They can also transport them to facilities to help them out depending on what their issues are. Go ahead. Vâng, thưa quý vị, ông cảnh sát trưởng ông vừa mới nói là cái Be Well program này á, là thành phố đã bỏ tiền ra để thuê họ vô làm, là họ chủ yếu là họ giúp đỡ những cái người mà bị vấn đề về tâm thần đó thưa quý vị. Tại vì nếu như mà chúng ta cảnh sát của chúng ta mà đứng ra giải quyết về những vấn đề tâm thần ấy, thì là cái lực lượng cảnh sát chúng ta sẽ bị phân bố mỏng ra, chúng ta không có thể nào tập trung cho những vấn đề quan trọng hơn hết. Thành ra cái chuyện mà những người tâm thần này được những người mà có gọi là được train, được huấn luyện để mà chỉ có như giúp đỡ về mặt tâm thần đó thưa quý vị, thì họ sẽ đứng ra họ take care những cái người này, trong lúc đó cảnh sát rảnh tay để mà đi giúp đỡ dân trong những cái việc khác quan trọng hơn, giống như là chống lại tội phạm với lại vấn đề về homeless thưa quý vị. Chief, may I ask, is this service available for the people 24/7, or can you elaborate? It is. Okay. This service is available from 9 a.m. to 9 p.m. every day of the week. And it's not just for homeless. While the homeless are using about 90% of this service, 10% are used by people that are housed. Okay. So anyone that's having a mental crisis can call us, call the police dispatch center, and ask for that resource. We will send it out. And when you're done, I'd like to have Commander McCormick speak about how our homeless liaison police officers work with Be Well. Yes, please. Can I translate Sure, that quick? yeah. So cái van này á, nó sẽ function là 24 tiếng mỗi ngày. So từ 9 giờ sáng cho đến 9 giờ tối. Rồi 90% á, là mấy người homeless dùng cái service này. But 10% là người thường ở trong cái city của Westminster dùng. If mấy người mà cần á, tinh thần hay là cái gì á, thì điện cái dispatch, cái số điện thoại non-emergency đó, thì nó sẽ kêu cái xe van đó tới nhà của quý vị để giúp quý vị. Rất là cảm ơn nghị viên Amy Van West. Thưa quý vị, ông cảnh sát trưởng ông nói đó là 10% còn lại đó, mặc dù là 90% người homeless họ dùng cái service này là tại vì người homeless họ bị về tâm thần nhiều đấy quý vị, nhưng mà 10% còn lại có nghĩa là chúng ta, những cái người thường ở trong thành phố, nếu mà chúng ta có những cái nhu cầu về vấn đề mà được hỗ trợ về tâm lý, về tâm thần đó thưa quý vị, thì là đừng có ngần ngại gọi ngay cái số của thành phố để mà được giúp đỡ nha quý vị nha. Chief, do we have the number that the resident can call in case that they need us to help on the mentally issue? Yes, and I will let Commander McCormick tell us that number and also explain the Homeless Liaison Officer Program. Right, thank you. Yes, Commander. So the number that any resident in the city of Westminster can call if they need Be Well to come out and talk to them about mental health issues is going to be our non-emergency line at our dispatch center, which is area code 714-548-3212. Okay. So cảnh sát ông đại tá. Đại tá đó, ông nói là cái khúc mà mình cần á, giúp đỡ với cái van này á, thì điện cái số 714-548-3212, nó mở 24 tiếng. So quý vị cần cái gì thì điện cái số đó. Vâng, kính thưa quý vị khán giả, chúng ta sẽ trở lại với lại chương trình trong giây lát thưa quý vị. Vâng, kính thưa quý vị khán giả, chúng tôi lại tiếp tục trở lại với lại đại tá cảnh sát ông McCormick.
So our homeless liaison officers are out on the street during the day, contacting folks that are homeless. We understand the fact that being homeless is not just an issue of being without shelter. It's more of a behavioral health issue. Whether people have mental health issues or addiction issues, or they're hard on their luck. So we entered into a contract with Be Well of OC to provide some additional mental health issues as well as addiction resources for our homeless folks in the city as well as our citizens. The HLOs, or homeless liaison officers, work side by side with the folks from Be Well, going and contacting our homeless folks that are in our city out on the street, speaking to them, giving them resources that are available to them. If they're willing to take those resources, Be Well of OC can transport them right then and there to facilities to take on those addiction issues. Kevin, can you stop right there so she can? Absolutely. Sorry. So quý vị, ông Commander McCormick, Commander, đại tá Commander McCormick nói là cái HLO là cảnh sát mà giúp đỡ với mấy người homeless á, sẽ work alongside, là nghĩa là làm việc với cái van Be Well, rồi xong họ sẽ giúp mấy người đó, mấy người mà cần mental illness về tâm thần đó. tinh thần và addiction, là nghĩa là mấy cái người mà ma túy rồi gì đó, yes. thì họ sẽ giúp mấy người đó. So go ahead, continue. So Be Well of OC is able to transport folks directly to the Be Well campus, where they can get assistance with addiction issues, they can get assistance with mental health issues, and they can get on the road to permanent housing. They also provide a case manager to the City of Westminster who works directly with our two case managers. So any of the folks that we are providing services for in the city will be contacted by those three case managers, and they will work with them until they get them on a road to permanent housing. Okay, so ông nói á, là mấy cái người cảnh sát mà làm việc với homeless á, và cái van này Be Well á, nó sẽ giúp chở người ta tới bệnh viện, tới cái chỗ tâm thần, và also giúp người ta có chỗ ở nhà luôn. So quý vị, if quý vị cần cái gì á, nhớ điện cái số đó nha, 714 548 3212. Cái đó là nó mở 24 tiếng mỗi ngày. Dạ, từ 9 giờ sáng đến 9 giờ tối nha quý vị nha, 24 tiếng một ngày, 24 hours. And rất là cảm ơn nghị viên Amy Phan West đã dịch rất là kỹ. Vâng, chúng tôi lại tiếp tục trở lại với lại ông Commander McCormick. Please go on. So the big benefit of having Be Well working with the City of Westminster is they are not police officers, and oftentimes folks that are living in encampments or living on the street don't feel comfortable speaking with folks that are in uniform like myself. They're afraid of them. They don't understand what they're all about. So the folks from Be Well of OC, they wear polo shirts, regular pants. They don't wear a uniform like we have. They're not police officers. And so it gives those folks that are on the street somebody else to talk to that doesn't represent what we represent. They feel more comfortable. They're more apt to take services from them, which is what, at the end of the day, that's what we want. We want them to accept the services and get on a path to recovery and a path to housing. Yeah. Cái mà tốt nhất á, về cái program này Be Well á, với là cảnh sát á, là họ mặc áo quần khác nhau. Họ là cái tay và cái arm, cái tay và cái chân của cảnh sát. Và khúc Amy nói cái đó là nghĩa là khúc mà họ gặp mấy cái người Be Well trong cái xe van màu xanh này á, là mấy người homeless á, muốn nói chuyện với họ tại vì họ không có mặc áo giúp cảnh sát. Yeah, Okay. Yeah. So that's why nó là very important, tại vì mình muốn mấy người đó nói chuyện với cảnh sát và nói chuyện với mấy người counselor này. So if mà họ không có nói chuyện được là họ không có được giúp, phải không? So mình muốn người ta giúp họ để cho không có giống như là homeless nữa, thì mình họ phải bắt đầu nói chuyện và tin tưởng mấy cảnh sát và tin tưởng mấy cái người counselor ở trong cái Be Well này. Yeah, rất là cảm ơn cô nghị viên Amy Phan West. Thưa quý vị, ông McCormick ông nói rất là đúng, là khi mà những người homeless họ thấy những người cảnh sát mặc đồ cảnh sát, đến quý vị, họ ngần ngại, họ không có muốn nói chuyện với cảnh sát tại vì họ sợ bị bắt đó quý vị. Còn những cái người ở Be Well, trong Be Well program, họ mặc những cái đồ giống như đồ thường, uniform nhưng mà không phải là đồ của cảnh sát, thành ra những cái người homeless họ rất là
họ nói chuyện mà họ không có ngại ngùng gì hết. Thành ra những cái người đó khi mà họ nói chuyện với mình thì mình dễ dàng để mình giúp đỡ họ hơn. Thì đó là một trong những cái ý mà ông McCormick ông đã nói. Xin trở lại với lại please go back to you. Okay, so it gives us additional personnel out on the street. It also enables the officers to remain available to handle emergency calls for service. So as an example, if our HLOs were to contact somebody that is willing to accept services, the folks from Be Well can take over that case, enabling the HLOs or homeless liaison officers to continue on and handle additional calls for service, which just puts more resources on the street to keep the community safe. Ok, ông McCormick ông nói á, là cái program này nó giúp cảnh sát thiệt là nhiều. Tại vì nó sẽ cho cảnh sát có giờ để lo lắng về mấy cái emergency. Tại cái này á, cái Be Well á, nó giúp cảnh sát về mental illness và giúp mấy homeless và mấy người thường cần help ở trong cái city thì nó cho tự do cho cảnh sát làm mấy cái đồ khác hơn, có more cái emergency. So Yeah. Vâng, thưa quý vị, ông nói, nghị viên Amy Van West đã dịch rất là đúng, là ông nói là giống như Nam Quan nói hồi nãy đó, nếu như mà cảnh sát họ phải tập trung nhân lực vô trong cái vấn đề giải quyết những vấn đề mà homeless với lại những người bị về vấn đề về tâm lý, thưa quý vị, thì họ không có thời gian để họ giải quyết những cái vấn đề về tội phạm hay là đi bảo vệ thành phố, thưa quý vị. Cho nên là cái Be Well program rất là quan trọng. Thank you, Commander McCormick, about the homeless issue. Can we go back to Chief of the Police about the crime rate? Okay, can you say something about that? Yeah, so we analyze our crime rate every quarter, actually every month, but I'll talk about it in quarters. In the first quarter of 2023, it would be January, February, March, we had some crime, and I know we're going to put up a chart. You want me to stop there? Yes, thank you. So ông Chief of Police Darren ông nói là mỗi quarterly là mỗi năm thì có 4 quarter. So năm thứ nhất á, ông nói đó 2023 này tháng 2, tháng 3, tháng 4 á, thì ông nói là crime á, thì ông nhìn cái statistic. Right, go ahead. So unfortunately, violent crime is up 8.5%. With that said, robberies are down by 41%, a little over 41%. And I would like to talk a little bit about robberies because I know it does affect this community. Ok, ông nói crime thì nó lên 8.5, và cái robbery là người ta ăn cắp ở trong nhà đó thì nó xuống 40%. Yeah, xuống hơn 40%, thưa quý vị. Nhưng mà we are about like a 30 second out, so can we just speak a little bit faster, and later on we can invite our Chief of Police and Commander McCormick back another day. Yes. So while robberies are down, we do want the public to know that you can go to our website for advice on how to not become a victim. And then some of the types of robberies, sometimes people are followed home from banks or jewelry stores or for buying expensive products. When you drive home, please make sure you're not followed by anyone, because some of the robberies occur when people see that you're spending money or just took money out of the bank, and then they follow you home. So please be aware of your surroundings. If you think you're being followed, please call us and we will get help to you. Ok, cảnh sát trưởng nói là quý vị mà giống như là rút tiền ra nhà băng hay là đi mua cái jewelry, mua earring hay gì đó, thì nhớ là phải coi vòng của mình, coi có ai có theo mình không. Tại vì có người theo mình á, là nó sẽ vô nó ăn cắp ở trong nhà. So quý vị phải make sure mình phải nhìn vòng để coi không có ai theo mình hết. Yeah, rất là cảm ơn cảnh sát trưởng, cảm ơn ông đại tá cảnh sát và cô Amy Van West đã tham gia chương trình của chúng tôi để cung cấp tin tức đến cho quý vị khán giả. Thưa quý vị đồng hương, để chúng tôi trước khi kết thúc chương trình, chúng tôi cũng muốn nhắc lại quý vị là
cảnh sát sẽ có một cái ngày nó gọi là National Night Out thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 8 vào lúc 5 giờ ở cái khu parking Target, với lại trong cái khu mà Lazy Out đó, Lazy Dog đó quý vị, ở trên đó nó có Chick-fil-A luôn đó thưa quý vị. Thành ra quý vị ở đó tới đó chơi nha quý vị nha. Nó sẽ có các em bé sẽ có được những cái sẽ thấy được con chó của cảnh sát thưa quý vị, con chó của cảnh sát gọi là K9, và có những cái xe cứu hỏa ở đó để cho mấy em leo lên, mấy em chụp hình chơi. Và Chief, do we have the free stuff handout to the? We will have stuff for the kids. We always do. Yeah, và mình sẽ có những cái món quà mà miễn phí để phát cho các em thưa quý vị. Rất là cảm ơn. Thank you, Chief of the Police Thank and Commander McCormick, also Councilwoman Amy Van West. Thank you. Cảm ơn quý vị.